Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đại diện Bệnh viện quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết dù đã cố gắng điều trị hết sức nhưng vì tình trạng quá nặng, bé gái 8 tuổi đã tử vong. Gia đình cũng chia sẻ lý do 7 bà cháu bị ngạt khí trong nhà. Liên quan đến vụ việc 7 bà cháu bị ngạt thở trong căn nhà tại đường số 43, phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức, thành phố cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồ Chí Minh. Tối ngày 12 tháng 6, đại diện Bệnh viện quận Thủ Đức cho biết vẫn đang tích cực điều trị cho các nạn nhân. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bác sĩ Vũ Ngọc Chức, trưởng khoa cấp cứu của bệnh viện cho biết trong số các nạn nhân nhập viện, có một bé gái 8 tuổi đã tử vong. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi được đưa vào bệnh viện, bé đã ngạt khí rất nặng dẫn đến ngưng tim, ngưng thở. Dù kiếp trực đã cố gắng hồi sức nhưng không thành công. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện bệnh nhi đã được bàn giao cho gia đình để lo hậu sự. Bệnh viện quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Một trường hợp rất nặng khác là của một phụ nữ tên Trần Thị Kê, 64 tuổi, được cho là bà của các cháu nhỏ. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bệnh nhân bị tổn thương phổi, phải thở oxy tích cực, truyền dịch. Hiện bệnh nhân đã ổn định và được đưa vào khoa nội tổng hợp theo dõi. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai trường hợp bệnh nhi khác bị nhiễm toan chuyển hóa, suy hô hấp. Sau khi điều trị truyền dịch và oxy liệu pháp đã được đưa vào khoa hồi sức nhi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bệnh nhi điều trị tại khoa nhi, Bệnh viện quận Thủ Đức. 3 trường hợp còn lại hiện chưa phát hiện bất thường. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài người bà, 6 bệnh nhi có độ tuổi từ 3 đến 11 tuổi. Theo gia đình các nạn nhân, nguyên nhân họ bị ngạt khí được cho là do nổ máy phát điện trong nhà. Bác sĩ Chức cho biết những trường hợp ngạt thở như 7 nạn nhân là rất hiếm gặp. 2 năm trước, nơi đây từng tiếp nhận một công nhân bị nạn vì nổ máy phát điện nhưng là do bỏng nặng. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo bác sĩ, tình trạng ngạt thở nặng vì nổ máy phát điện rất hiếm gặp. Trước đó vào khoảng 13 giờ ngày 12 tháng 6, ông Lê Văn 10H, giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel, 65 tuổi, về căn nhà trên đường số 43, phường Hiệp Bình Phước gọi cửa nhưng một đứa cháu chạy ra mở trong tình trạng mệt mỏi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vào trong, ông phát hiện bà P và những đứa bé còn lại nằm bất động. Sau đó ông đã hô hoán cho hàng xóm sang giúp đỡ. Hiện Công an quận Thủ Đức đã khám nghiệm hiện trường và vẫn tiếp tục điều tra nguyên nhân sự việc. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.